Toyota Pro nâng cấp Smart Key này, dưỡng zin nhá. Đấy, cắm rắc zin 100%. Đi xa tự động khóa cửa. Tự động khóa cửa. Gập gương. Đây lỗ từ xa. Bấm giữ khóa này lỗ từ xa. Đấy. Tắt từ xa này. Ok. Cắm rắc zin 100% cho bờ độ từ 209 đến 216 nhé. Đấy. Đây lỗ trên chìa luôn. Đây nút start đẹp. Đạp phanh ấn nhạc cái lỗ máy. Đó. Bộ này cắm zin nhá. Khi tắt máy không cần phải đạp phanh nhá, giống xịn luôn nhá. Tắt máy này. Đấy. Bật lên điện này. Đấy, ok.